Bài thơ Dừa ơi, nhà thơ Lê Anh Xuân. Tôi lớn lên đã thấy dừa trước ngõ, dừa ru tôi giấc ngủ tuổi thơ. Cứ mỗi chiều nghe dừa reo trước gió, tôi hỏi nội tôi dừa có từ bao giờ. Nội nói lúc nội còn con gái, đã thấy bóng dừa mát rượi trước sân. Đất này xưa đầm lầy chua mặn, đời đói nghèo cay đắng quanh năm. Hôm nay tôi trở về quê cũ, 20 năm biết mấy nắng mưa. Nồi đã khuất rồi xanh gì đám cỏ, trên thân dừa vết bàn xác xơ. Dừa ơi dừa người bao nhiêu tuổi, mà lá tươi xanh mãi đến giờ. Tôi nghe gió ngàn xưa đang còi, xào xạc lá dừa hay tiếng gươm cua. Ôi có phải nhà thơ Đồ Triều từng ngâm thơ dưới rặng dừa này. Tôi tưởng thấy nghĩa quân đuổi giặc, vừa qua đây còn lầy lội đường dây. Tôi đứng dưới hàng dừa cao vút, cạnh hàng dừa tơ lá mướt xanh màu. Những công sự còn thơm mùi đất, cảnh những chiến hào chống Pháp năm nào. Vẫn như xưa vườn dừa quê nổi, sao lòng tôi vẫn thấy yêu hơn. Ôi thân dừa đã 2 lần máu chảy, biết bao đau thương, biết mấy oán hờn. Dừa vẫn đứng hiên ngang cao vút, lá vẫn xanh, rất mực dịu dàng. Rễ dừa bám sâu vào lòng đất, như dân làng bám chặt quê hương. Dừa bị thương dừa không cúi xuống, vẫn ngẩng lên ca hát giữa trời. Nếu ngã xuống dừa ơi không uổng, dừa lại đứng lên thân dựng pháo đài. Lá dừa xanh long lanh ánh nắng, theo đoàn quân thành lá ngụy trang. Nếu rụng xuống dừa ơi không uổng, dừa lại cháy lên ánh đuốc soi đường. Đất quê hương nát bầm vết tạn, đã nuôi dừa 5 tháng xanh tươi. Ôi có phải dừa hút bao cay đắng, để trổ ra những trái ngọt cho đời. Nghe vườn dừa rì rào tiếng nhạc, lòng nao nao tôi nhớ nổi xiết bao. Tuổi thơ xưa uống nước dừa ngọt dịu, tôi đâu biết thuở chua xót ban đầu. Tôi ngước nhìn mùa xuân nắng rọi, 4 mặt quê hương giải phóng rồi. Tôi bỗng thấy nổi tôi trẻ lại, như thời con gái tuổi đôi mươi, như hàng dừa trước ngõ nhà tôi.